Giờ thử tháng mà không khôi phục chuỗi coi. Là để khôi phục là mất tô mì cay. Cái gì đâu mà 1 tháng mà mất chuỗi tới 5-6 lần với bà nội. Dặn chứ không gửi chuỗi nha. Ăn cơm gì ăn, học bài gì ăn chứ không phải gửi chuỗi với tôi đó nha. Tháng có vài ba lượt hồi phục đó. Làm sao làm hết trơn luôn đi. Ngủ sáng thức dậy không thấy cái lửa đâu hết trơn. Nó teo trắng bệch. Thấy tụi nó là gì dân đã khôi phục chuỗi. Ê, sorry bà nha, hôm qua tôi quên ghép chuỗi. Ê sorry mày nha, hôm qua tôi quên ghép chuỗi. Ê xin lỗi nha, hôm qua quên ghép chuỗi. Là không trả lời cái gì luôn, để gì đó khôi phục lại. Không một cái tiếng nào mà giải thích hay là cái gì hết trơn, rất là thất vọng.